Ok, đây là tuyết rơi đầu năm và cũng tuyết rơi cái đầu mùa đây. Nghe nói bên này nó rơi từ 4 đến 7 inches. Rơi quá trời nhiều rồi nha, đã thấy rõ ràng là sáng có ít lắm, bây giờ nó bắt đầu có nhiều rồi. Chúng ta nghe đại loại từ 1 khi từ 4 đến 7 inches. Tuyết gió